Người phản bội tôi lại chính là người thân thiết nhất. Kiếp trước, khi bố mẹ ly hôn, tôi theo mẹ, người nhẹ nhàng như hoa cúc. Căn phòng tôi sống từ nhỏ đến lớn bị nhà cậu chiếm mất. Tiền trợ cấp bố gửi hàng tháng đều thành vốn cờ bạc của cậu và tiền chơi game của em họ. Đến khi mợ không cho tôi học đại học, muốn bán tôi để đổi hôn sự cho em họ, tôi tuyệt vọng cầu xin mẹ giúp. Nhưng mẹ bảo tôi đừng tính toán chi ly. Cuối cùng, tôi ra đi dưới gậy của gã chồng nhà đó. Mở mắt ra, tôi trở về lúc bố mẹ ly hôn. Cậu lúc nào cũng thích tính toán. Tôi thanh cao thế này sao lại lấy cậu? Đúng, cô thanh cao. Đến tiền phẫu thuật cho mẹ tôi cô cũng mượn cho em trai đánh bạc. Chẳng còn gì để nói nữa. Chúng ta ly hôn đi. Tôi không biết tiền quan trọng với cậu đến vậy sao? Rốt cuộc cậu yêu tiền hay yêu tôi? Tiền không quan trọng. Quan trọng là mạng sống của mẹ tôi. Không có tiền phẫu thuật, mẹ sẽ không qua khỏi. Thôi, giờ đi ly hôn ngay. Quyền nuôi con giao hết cho tôi. Công bằng tự trong lòng người. Con sẽ tự chọn lựa. Bố, con chọn bố. Bố sẽ cố hết sức nuôi con khôn lớn thật tốt. Cái không phải của tôi, mãi không là của tôi. Cát trong tay chẳng giữ được. Bao năm tận tụy, chỉ đổi lấy kết cục dở dang. Tôi đành chấp nhận thôi. Căn nhà này tuy là tài sản trước hôn nhân của tôi, nhưng cô là phụ nữ, ly hôn rồi, sau này cũng chẳng tiện nếu không có nhà. Tôi sẽ để lại căn nhà cho cô. Cậu nghĩ tôi lấy cậu bao năm? Chỉ vì căn nhà của cậu sao? Cậu coi tôi quá tầm thường rồi. Bố, nếu mẹ không muốn, thì không cần cho đâu. Mẹ không theo đuổi căn nhà. Có cho mẹ cũng chẳng vui. Hơn nữa, bà nội đang bệnh. Chúng ta rất cần tiền. Hóa ra người phản bội tôi lại là người thân thiết nhất. Mẹ, chẳng phải mẹ nói không tranh giành sao? Tôi cũng đâu tính là phản bội con. Thôi được rồi, bố. Chúng ta đi thăm bà nội đi. Không để bố kịp mềm lòng thêm. Tôi kéo bố ra ngoài ngay. Ở bệnh viện, bà nội vì hồi trẻ làm việc quá sức. Tuổi già đến, nhiều khớp xương hỏng, cần phẫu thuật. Giờ ngay cả đứng cũng không nổi. Bố tôi vừa chăm bà, vừa gọi khắp nơi vay tiền bạn bè. Bố chỉ là công nhân bình thường ở nhà máy. Bao năm lương tháng đều đưa cho mẹ. Mẹ lại mắng giúp đỡ nhà cậu. Sau khi bà nội bệnh nặng, bố đã vay khắp nơi một lần. Lần này thì ai cũng đoán được. 1 tiếng sau, tiền vay được chưa tới 1 vạn. Nhưng phẫu thuật cần tới 10 vạn. Chắc chỉ còn cách bán nhà thôi. Tôi già rồi, chẳng sống được bao năm nữa. Bán nhà đi. Thế Tiểu Manh làm sao? Thôi, anh cả, cứ để tôi tự lo liệu vậy. Tôi không muốn làm phiền mọi người. Chúng ta cầu cứu cộng đồng đi. Làm crowdfunding sau khi con tốt nghiệp. Con sẽ cùng bố trả tiền. Tôi biết lúc này chẳng có cách nào hiệu quả hơn. Nếu không, bà nội sẽ như kiếp trước, từ chối điều trị. Bà nội rất tốt với tôi, luôn hết lòng vì gia đình. Tôi không muốn lại thấy bà như kiếp trước, đau đớn khắp người, qua đời trong căn nhà nhỏ ở quê. Crowdfunding có được không? Bố chẳng có khả năng gì, lại không phải người nổi tiếng, chẳng quen ai. Người ta sao tin tưởng cho chúng ta vay tiền được? Bố, sắp có người biết đến chúng ta thôi. Tiếng nói vừa dứt, cửa phòng bệnh bị ai đó đạp tung. Cậu tôi, mặt đầy vẻ hung dữ, dẫn mợ xông vào. Phía sau là em họ và mẹ tôi.
Vương Đại Đông, sao anh lại vô lương tâm thế? Chị tôi theo anh bao năm. Ly hôn mà anh chẳng để lại căn nhà. Nuôi chó còn phải cho cục xương chứ. Anh thì hay, cùng con bé vô tâm kia. Hùa nhau chống lại chị tôi. Hôm nay chúng tôi đến để đòi câu trả lời. Nếu không, bà già nhà anh đừng mong yên ổn dưỡng bệnh. Cậu tôi ngồi phịch xuống giường bà, nghịch ngợm đồng xu, như tay đòi nợ cao lãi. Chuyện nhà để sau tính. Bao năm nay, Tạ Thúy Hoa âm thầm giúp đỡ nhà cậu bao nhiêu. Tôi không muốn so đo. Giờ mẹ tôi bệnh nặng thế này, con chẳng đòi lại tiền, mà các người còn đến phòng bệnh quậy phá. Đừng quá đáng quá. Mẹ anh bệnh nặng thì sao? Bà già dai dẳng. Lớn tuổi thế còn làm phiền con cháu. Tôi nói đáng lẽ đi từ lâu rồi. Hừ, cút hết đi. Tôi xem anh làm gì được tôi. Đưa căn nhà cho chị tôi ngay. Không thì sau này còn nhiều chuyện hay. Nhà mình đã thế này. Em họ tôi dĩ nhiên chẳng kém cạnh. Nó nhảy nhót trước mặt bà nội không ngừng. Thỉnh thoảng còn sờ soạng mặt bà. Lúc trái, lúc phải, bà nội khổ sở không chịu nổi. Bố tôi nhịn đến giới hạn. Bố túm lấy cổ tay Tạ Diệu Tổ. Tạ Diệu Tổ mới 6-7 tuổi, đã khá khỏe khoắn. Dãy dụa một hồi, không thoát nổi tay bố. Thế là phun ngay một bãi nước bọt lên mặt bà. Bố mẹ tôi nói, nhà anh toàn lũ vô dụng. Anh còn dám quát tôi. Xem tôi có làm bà già này ra bã không? Bố, em họ hơi chậm hiểu từ nhỏ. Bố đừng chấp nhặt với nó. Chỉ có động vật mới phun nước bọt khắp nơi thôi. Nó thế này rồi, càng không đáng để giận. Cậu tôi tức điên. Ông ta lập tức giơ nắm đấm lao về phía tôi. Nắm đấm trúng sống mũi tôi. Đau đến mức tôi run người. Nhưng trong lòng lại cười lớn. Bố, báo cảnh sát đi. Chú cảnh sát sẽ giúp chúng ta giải quyết khó khăn. Nghe đến chuyện này, nhà cậu tôi mới nhớ ra mục đích ban đầu. Thấy tình hình không ổn, họ định chuồn. Bố tôi chặn lại, không cho họ đi. Đợi đến khi cảnh sát tới, mời bà nội ra. Tất cả đưa về đồn cảnh sát. Kết quả kiểm tra thương tích cho thấy tôi chỉ bị thương nhẹ. Nhưng tôi vẫn là trẻ con. Điều này khiến hành xáo của họ nghiêm trọng hơn. Dù chúng tôi không truy cứu, cậu tôi cũng phải bị tạm giam 15 ngày và bồi thường toàn bộ thiệt hại cho chúng tôi. Nó là cháu gái tôi chỉ dạy dỗ nó thôi. Có đến mức nghiêm trọng vậy không? Bố mẹ tôi còn đây. Đâu đến lượt cậu là cậu tôi dạy dỗ. Nếu dạy dỗ là đánh người, chúng tôi cũng chẳng cần báo cảnh sát. Chị nói gì đi chứ? Em trai chị sắp bị giam rồi. Chị còn bình chân như vậy gì nữa? Chẳng phải chúng tôi đến đòi công bằng cho chị sao? Con đừng tính toán quá. Rồi tôi giúp được gì cho em đây? Cứ để mọi thứ tự nhiên, em chưa hiểu sao? Xem ra tính mẹ tôi, chẳng phân biệt đúng sai, vẫn y như cũ. Em rằng sẽ bị nhà cậu quay ra trách móc. Chị thật quá đáng. Con bé đó còn là người không? Tôi là em trai ruột chị. Cứ để tự nhiên. Sao chị không tự nhiên đi? Chờ tôi ra khỏi đây. Xem tôi xử chị thế nào. Thái độ quá tệ. Cảnh sát nhanh chóng tặng cậu ấy 15 ngày tạm giam. Khi nói đến bồi thường, tôi đã bàn trước với bố rồi. Con tôi còn nhỏ tuổi, lại bị thương ở mặt. Chẳng biết sau này có chữa lành được không. Nó phải nghỉ dưỡng thương, không đi học được, bị chậm tiến độ học tập. Rất có thể ảnh hưởng đến tương lai. Tiền thuốc men cộng với các thiệt hại khác, ít nhất cũng phải 5 vạn chứ nhỉ. Cuối cùng, cảnh sát xác nhận yêu cầu bồi thường của chúng tôi là hợp lý.
và yêu cầu mợ tôi bồi thường. Trước khi đi, mợ tôi nghiến răng ken két nhìn chúng tôi. Giỏi lắm, Vương Đại Đông. Không ngờ anh chị có chiêu này. Cứ đợi đấy nhé. Tôi cũng đi với cô. Cút đi, nhìn cô tôi chỉ thấy khó chịu. Thứ gì đâu không? Em trai ruột mà cũng không cứu. Bố, chúng ta đi thăm bà nội trước đi. Mẹ, thích để mọi thứ tự nhiên thì cũng chẳng đi với chúng ta đâu. Cứ để mẹ tự nhiên vậy. À,